Mến chào các bạn đang xem video. Hôm nay em lại vào bếp để chia sẻ đến các bạn một món ăn rất là ngon và đơn giản cho bữa cơm gia đình của mình hôm nay nữa. Đó là món thịt kho với cả đậu. Rất là ngon, đơn giản, vô cùng là hao cơm. Đây em có chuẩn bị có 3 quả cà chua này, em để vào bảo quản ngăn đá ấy, cho nên nó đóng đá này. Mình lột vỏ được rất là dễ này, lột hết phần vỏ nó đi và thái hạt lựu ra. Đây em có 2 miếng đậu này, em đã cắt miếng vuông nhỏ vừa ăn ra rồi. Đấy, cắt miếng vuông nhỏ vừa ăn ra như vậy thôi. Rồi có phần gốc hành với cả phần hành lá. Còn phần thịt mình sẽ thái miếng vừa ăn ra. Các bạn có thể thái dày hoặc thái mỏng, tùy thích. Đấy, nguyên liệu của em đơn giản chỉ có như vậy thôi. Tiếp theo em cho một cái chảo nhỏ lên bếp và cho vào đây một ít dầu ăn. Đây, mình sẽ láng cho nó đều đáy chảo đi. Tiếp theo sẽ cho hết phần gốc hành vào để mình phi cho nó thật là thơm lên. Tiếp theo sẽ cho hết phần thịt của mình vào. Đảo cho phần thịt của mình thật là săn, thật là thơm, mùi hành lên và nó săn vào. Để cho thịt của mình vừa vặn, bây giờ em sẽ nêm vào đây gia vị luôn. Trước tiên là sẽ cho một ít hạt tiêu vào để khử tanh cho thịt của mình đã. Rồi cho vào đây một nửa thìa muối ăn này. Cho vào đây một thìa mì chính. Mình sẽ nêm nếm cho thịt của mình nó vừa vặn. Để kho với đậu này, các bạn mà không muốn nó bị ngấy ấy, thì sẽ kho bằng thịt nạc nhé. Hoặc là thịt vừa nạc vừa mỡ nó cũng sẽ rất là ngon. Nếu mà vừa nạc vừa mỡ thì các bạn sẽ phải đảo cho nó xém vàng đi, thì nó sẽ ra bớt mỡ đi rồi thì nó sẽ không bị ngấy. Còn không thì mình sẽ nấu với thịt nạc như vậy, ăn nó sẽ đỡ ngấy và rất là ngon béo. Sau khi thịt của mình cũng đã gần chín rồi, em sẽ cho cà chua vào đây luôn. Mình sẽ cho cà chua vào trước để cho phần cà chua của mình nó sẽ quyện với thịt và nó nát ra. Mình sẽ không phải thêm nước, khi mình cho cà chua vào nó sẽ tự ra nước này. Đấy, các bạn nhìn thấy nó ra nước nhiều không? Cà chua của mình nó ra nước đấy ạ. Mình sẽ cho phần cà chua của mình nó nhừ ra và nó ra nước hết đi. Đấy, như vậy nha các bạn. Cách nấu rất là đơn giản thôi, nhưng mà món này ăn rất là ngon cơm này. Món này thì từ lúc em về làm dâu là mẹ chồng em rất là hay nấu món này. Bà rất thích ăn kiểu này, bà bảo là nó dễ ăn ấy. Em cũng thích ăn, nó rất là ngon cơm. Tại vì cái phần cà chua này mình cho vào ngăn đá ấy, cho nên là nó sẽ sôi lại rất là lâu này. Đấy, một khi nó đã sôi lên rồi thì cái phần cà chua của mình nó ra nước và nó cũng sẽ nát ra này. Mình sẽ không cần phải thái hạt lựu. Nếu như mà các bạn có dùng bằng cà chua tươi ấy, chưa cất bảo quản ngăn đá như em ấy, thì sẽ nên thái hạt lựu ra thì cà chua của mình nó mới nhừ ra được.
Đấy, sau khi nó sôi lên như vậy rồi, món này nấu cũng rất là nhanh thôi các bạn ạ. Nó sôi lên như vậy rồi nhá, mình sẽ cho cái phần đậu vào để mình rim cùng. Đấy, cho hết đậu vào. Khi cho đậu vào thì mình sẽ dìm phần đậu của mình xuống dưới để cho nó ngấm gia vị này. Mình sẽ rim cái phần đậu này với thịt của mình chừng 3 đến 5 phút cho đậu của mình nó ngấm gia vị nhé các bạn. Mình sẽ không cần phải thêm nước đâu, mình sẽ để nước sệt sệt như vậy thôi. Đấy, nhìn nó đã rất là ngon rồi này. Mình sẽ cho phần nước cà chua này dưới lên để cho món ăn của mình nó được thêm ngon. Thì em sẽ nêm thêm vào đây một ít nước mắm ngon này để cho đậu của mình nó cũng sẽ được vừa vặn hơn này. Và cũng cho vào đây thêm một ít mì chính để cho nó vừa vặn. Đấy, bây giờ mình sẽ rim phần thịt với phần cà chua của mình thêm một lúc nữa, vài phút nữa là món ăn của mình nó sẽ rất là thơm ngon. Sau khi được 5-6 phút thì đậu của mình cũng đã chín này, ngấm đủ gia vị. Em sẽ cho hết phần hành lá vào. Vậy là món ăn của mình cũng đã hoàn thành, rất là thơm ngon và hấp dẫn. Các bạn nhìn có thấy ngon không ạ? Bây giờ mình có thể tắt bếp nhé. Đấy, món đậu siêu ngon, siêu hấp dẫn của em cũng đã hoàn thành này. Rất là tuyệt vời. Thơm ngon, hấp dẫn vô cùng. Rất là ngon các bạn ạ. Đậu của mình vừa mềm, ngấm gia vị, quyện với thịt, vô cùng là hấp dẫn. Món này mình nấu sẽ để một ít nước sền sệt để mình chan cơm, ăn rất là ngon nhé. Các bạn có thể chấm với rau cũng rất là ngon này, cái phần nước đấy. Vậy là món ăn của em chia sẻ đến đây cũng hết rồi. Các bạn xem video nếu thấy hay và hữu ích thì nhớ like, chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ cho em nhá. Nếu như mua thịt về mà chưa biết nấu món gì thì hãy thử nấu món đậu sốt thịt này để cho gia đình mình thưởng thức nhé các bạn. Còn bây giờ em xin được chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo của em ạ.